Đứng lại. Thưa ngài, đi cùng chúng tôi một chuyến. Chủ nhân nhà chúng tôi muốn gặp ngài. Tôi không quen chủ nhân nhà các người. Các người tìm tôi làm gì? Ở Đông Châu chưa có ai dám không nghe lời chủ nhân nhà chúng tôi. Tôi khuyên ngài ngoan ngoãn nghe lời, để tránh chịu khổ sở về thể xác. Đừng đánh tôi. Tôi đi cùng các người mà. The film was translated and narrated by M Media. Lục Huyền, mày thật sự có gan đấy. Dám một mình đến đây. Chứ còn sao nữa? Tôi mang cả điện thời không đến hả? Lục Huyền, mày nói mày vì cô ta mà liều mạng, có đáng không? Kiều gia có ơn với tôi, Kiều Thi lại cứu mạng tôi và mẹ tôi. Chỉ cần có thể cứu cô ấy, mạng này của tôi không cần nữa thì sao? Thật là quá cảm động. Nhưng mà Kiều Thi không nghe được những lời cảm động này của mày đâu. Chỉ bằng thế này, mày cầu xin tao, tao tiễn mày đi một cách thoải mái. Như vậy thì hai người coi như có bạn đồng hành trên đường xuống Hoàng Tuyền. Kiều Chí Viễn, tôi nể mặt ông là chú của cô ấy. Tôi khuyên ông một lần nữa, thả cô ấy ra, bằng không tôi sẽ khiến ông ra đi thê thảm. Mày nằm mơ đi, tao ở Nam Châu một tay che trời. Vốn dĩ tao có thể lấy được tất cả sản nghiệp của Kiều Thị, không ngờ giữa đường lại nhảy ra tên khốn nạn nhà mày, lại phá hủy tất cả của tao. Tao thấy tao bây giờ chỉ có thể sống nhờ vào người khác, sống dựa vào sắc mặt người khác. Là mày đã hủy hoại tâm huyết nửa đời sau của tao. Trách ai đây? Trách chính ông thôi. Được rồi, mày nên hiểu rõ tình thế. Bây giờ là mày rơi vào tay tao, mày không có tư cách mặc cả với tao. Hôm nay tao sẽ xử lý mày. Hôm nay đây chính là nơi chôn thây của mày. Xử lý hắn cho tao. Sự nhẫn nại của tôi có giới hạn. Bây giờ nói cho tôi biết Kiều Thị ở đâu, bằng không bây giờ tôi sẽ xử ông. Đã đến rồi thì ra đây nói một câu đi. Thật ghê tởm. Mang đi chỗ khác. Vạn Cốt hội các người thật là tâm cơ thủ đoạn quá. Một con chó săn tốt như vậy, nói bỏ là bỏ ngay. Chỉ dựa vào hắn ta, cái thứ làm việc thì chẳng nên trò trống gì, phá hoại thì thừa sức. Đối với những kẻ phản bội tổ chức, chỉ có một kết cục, đó chính là bị tiêu diệt. Vị điện chủ đại nhân như anh, trẻ tuổi tài cao, nếu có thể bắt tay giảng hòa với Vạn Cốt hội chúng ta, cùng nhau cai trị Ngũ Châu, chẳng phải là một chuyện tốt đẹp sao? Hà tất phải đánh nhau đến cùng như vậy, để cả hai bên đều bị thương tổn. Đạo khác biệt, không thể cùng nhau hoạch định đại sự. Những năm nay Vạn Cốt hội các người đã làm quá nhiều chuyện thương thiên hại lý. Tôi sớm muộn gì cũng diệt sạch các người. Anh, tôi không muốn nói nhảm với cô. Nói cho tôi biết Kiều Thị ở đâu, bằng không kết cục của cô cũng sẽ giống hắn. Không ngờ đấy, điện chủ đại nhân lại thích loại phụ nữ đó. Khắp người từ trên xuống dưới, không có chút nữ tính nào. Chuyện này không liên quan đến cô nhỉ? Anh nhìn tôi xem, cần cái gì có cái đó. Điểm nào không bằng Kiều Thi chứ? Anh không phải muốn gặp cô ta sao? Tôi khuyên anh vẫn nên từ bỏ ý định này đi. Cô ta đã bị ta bán đến quán rượu lớn nhất Đông Châu để làm gái tiếp rượu rồi. Biết đâu lúc này đang vui vẻ trên giường của gã đàn ông nào đó thì sao? Cô đừng ép tôi. Ép anh thì sao nào? Kiều Thi,
Kiều Thi ơi, Kiều Thi, em có nghe thấy anh nói không? Anh đến rồi. Đừng ngủ mà. Thả cô ấy ra. Bớt lời đi, điện chủ đại nhân. Đây là kính siêu tinh thể, loại cứng nhất trên thế giới, cứng hơn cả thép vạn lần. Muốn cứu cô ta, anh từ bỏ ý định này đi. Cô thật hèn hạ. Đối phó với loại người như anh, không dùng chút thủ đoạn sao được. Nếu anh thật sự muốn cứu cô ta, thì quỳ xuống cho tôi. Nếu anh không muốn nhìn cô ta đi đời, thì quỳ xuống cho tôi. The film was translated and narrated by M Media. Điện thời không thì sao chứ? Điện chủ đại nhân thì sao chứ? Cuối cùng chẳng phải vẫn bị tôi dẫm dưới chân sao? Đây là đôi giày cao gót tôi thích nhất đấy. Bây giờ lại bị anh làm bẩn rồi. Ngươi nói xem phải làm sao đây? Anh liếm sạch đôi giày này cho tôi sẽ xem xét tha cho cô ta. Thế nào? Còn ngây ra đó làm gì? Còn không mau động thủ đi. Anh làm gì vậy? Lục Huyền, anh muốn làm gì? Không. Anh là người hay là quỷ vậy? Xin lỗi, anh đến muộn. The film was translated and narrated by M Media. Tại sao hả? Tôi nói cho anh biết tại sao, để anh ra đi cũng hiểu rõ. Anh quả thực là một tên ngu xuẩn, hữu dũng vô mưu. Ban đầu, tôi chỉ muốn lợi dụng Kiều Thi để dụ anh đến đây. Nhưng tông chủ đại nhân lại nói, thủ đoạn nhỏ này không thể tiêu diệt anh. Tông chủ đại nhân đã nghĩ ra một kế sách cao minh hơn. Anh không nhận ra sao? Ân nhân cứu mạng bên cạnh anh thực ra là giả. Tên ngu xuẩn Kiều Chí Viễn đó, tầm nhìn hạn hẹp, căn bản không biết bí ẩn bên trong hệ thống này.
Tông chủ đại nhân đã trích xuất ý thức của tôi, truyền nó vào người nhân bản giống hệt Kiều Thi. Cô ta chẳng qua chỉ là một cỗ máy mà thôi, không có bất kỳ cảm xúc nào cả. Không ngờ đấy, nếu anh nghĩ hệ thống sinh mạnh số này chỉ có chút tác dụng như vậy thì thật là sai lầm lớn. Không giấu gì anh, Tông chủ đại nhân đã mang nó đến Đông Châu để thực hiện bá nghiệp vĩ đại của chúng tôi rồi. Gia chủ Kiều gia, Tông chủ đại nhân muốn gặp ngài, xin phiền ngài đi cùng chúng tôi một chuyến. Các anh là ai? Bệnh nhân cần nghỉ ngơi, mau ra ngoài. Vạn Cốt Hội. Tông chủ đại nhân đã đưa Kiều Vân đến. Lui xuống. Kiều lão gia, xin ông cứu chúng tôi. Im miệng. Gia chủ Kiều gia đã ngưỡng mộ đại danh từ lâu, người phía dưới làm việc hơi lỗ mãng, vẫn xin gia chủ Kiều gia lượng thứ cho chúng tôi. Các người là ai? Hành sự như vậy không sợ điện thời không truy xét sao? Xem ra gia chủ Kiều gia có điện thời không chống lưng, cũng khá tự tin đấy. Nói thật không giấu gì, kẻ hèn này chính là tông chủ của Vạn Cốt Hội, Tần Thiên. Các người chính là Vạn Cốt Hội, mau thả cháu gái tôi ra. Người đâu? Đây là một bản hợp đồng chuyển nhượng, chỉ cần ông ngoan ngoãn ký vào đó, lấy toàn bộ tài sản của tập đoàn Kiều gia đều chuyển sang cho Vạn Cốt Hội. Cháu gái của ông đương nhiên sẽ lành lặn trở về bên cạnh ông. Nếu như ông không ký, cháu gái của ông sẽ chôn cùng Lục Huyền. Cái gì? Điện chủ điện thời không đã bỏ mạng rồi? Lão Hứa, sao có thể như vậy? Không sai, Lục Huyền đã toi đời rồi. Nói bậy nói bạ, chỉ dựa vào đám ô hợp các người cũng muốn đoạt mạng điện chủ sao? Mọi người đừng nghe hắn nói lời sang bậy. Vạn Cốt Hội bao nhiêu năm nay ở trong bóng tối làm đủ mọi chuyện xấu. Sẽ có một ngày điện thời không sẽ tìm các người tính sổ. Mọi người tuyệt đối đừng ký hợp đồng. Nếu các người không tin lời tôi nói, tôi có thể cùng các người đợi ở đây. Không quá 3 tiếng sẽ có người mang đầu của Lục Huyền đến trước mặt mọi người. Đến lúc đó các người muốn ký thì vẫn còn kịp. Tuy nhiên, Lão Trương, trong lúc chờ đợi ở đây, cứ cách 5 phút tôi sẽ xử một người. Đến lúc đó xem ai trong các người sống lâu hơn. Ngài Tần, tôi đồng ý ký. Chỉ cần ông tha cho tôi nguyện dâng lên toàn bộ tài sản của tôi. Đúng vậy, tôi cũng đồng ý. Các người đúng là lũ nhu nhược. Kiều lão gia tử, đã đến lúc nào rồi? Ông đừng cố chấp nữa. Đúng vậy, gia chủ Kiều gia, ông cũng thấy rồi, người thức thời mới là Trang Tuấn Kiệt. So với mạng sống, những tài sản này chẳng đáng là gì. Bắn tôi đi, tôi sẽ không ký. Người đâu? Cái này, chuyện gì đang xảy ra vậy? Ông vẫn chưa hiểu sao? Tôi có lòng tốt để các người ký, chính là cho các người cơ hội sống sót, phục vụ cho tôi, làm việc cho Vạn Cốt Hội. Các người không ký cũng được. Tôi sẽ lợi dụng kỹ thuật sinh mạnh số và người nhân bản, thay thế những thế gia quyền quý các người. Tôi sẽ nắm giữ toàn bộ lực lượng kinh tế của Ngũ Đại Châu. Cả thiên hạ sẽ nằm trong tay tôi. Tông chủ đại nhân ngay từ đầu đã coi anh là cái gai trong mắt. Sau khi biết đến hệ thống sinh mạnh số, liền có kế hoạch vĩ đại hơn. Vì anh đã biết tất cả thì anh đã có thể yên tâm lên đường rồi.
Tông chủ đại nhân còn đang đợi tôi mang đầu anh về để trình báo đây. The film was translated and narrated by M Media. Cầu xin anh tha cho tôi, chúng tôi bị ép buộc. Nói cho tôi biết, Kiều Thị ở đâu? Ở ngay bên trong kia. Dẫn đường đi. Sao anh đến vậy? Bọn họ muốn tiêu diệt anh. Anh mau đi đi, anh đừng lo cho em nữa. Khiến em phải chịu ấm ức rồi. Mang lên. Đặc sứ của Điện Thời không sao. May mà vừa nãy chúng ta đã ký rồi, bằng không chúng ta cũng xong đời. Cô đúng là giống hệt cái tên chủ nhân phế vật kia của cô, chính là không có đầu óc. Ông vô sỉ, đừng vội mừng quá sớm. Điện chủ đã trở về rồi. Tôi khuyên cô quên cái tên chủ nhân kia của cô đi. Hắn bây giờ đã ở trên đường đến Hoàng Tuyền rồi. Cô cũng không cần vội. Bây giờ tôi sẽ tiễn cô xuống gặp hắn ngay. Dừng tay. Mày vậy mà còn sống, thật bất ngờ. Mày có phải nghĩ mình rất thông minh không? Lợi dụng người nhân bản giả mạo Kiều Thi để đối phó với tao. Tao thật không phục kế sách của mày đấy. Mày có phải coi tao là kẻ ngốc không? Đúng rồi. Xào huyệt cũ của mày ở Đông Châu đã bị tao hủy diệt rồi đấy. Còn thủ hạ của mày cũng đã nói hết kế hoạch của mày cho tao nghe rồi. Mày xem, có muốn quỳ xuống đầu hàng không? Tao sẽ tiễn mày đàng hoàng một chút. Không, tuyệt đối không thể nào. Vẫn không tin sao? Nhưng không thể phủ nhận là Vạn Cốt hội của các người thật sự rất ngoan cường. Điện Thời không chúng ta bao nhiêu năm nay đã trấn áp hàng ngàn tổ chức tội phạm của các người vẫn còn có thể lộng hành được, còn muốn lợi dụng hệ thống của tao để khống chế Ngũ Châu. Mày mơ đẹp quá rồi đấy. Kết thúc đi. Kết thúc. Mày bớt ở đây khoa trương đi. Mày đã bị thương rồi. Với sức mạnh hiện tại của mày đã không thể đối đầu trực diện với tao. Các lực lượng khác của Điện Thời không các người cũng đều phân bố ở Nam Châu và Đông Châu. Nếu không, Thanh Viễn sẽ không chỉ dẫn theo vỏn vẹn vài trăm người đến đây cứu người. Không phải tôi nói chứ, Vạn Cốt hội các người đều là lũ đại ngốc hả? Ai cũng tự cao tự đại như vậy sao? Mày bây giờ quỳ xuống cầu xin tao, tao có lẽ có thể suy xét một chút, tha cho nhà họ Kiều một con đường sống. Lục tiên sinh, đừng bận tâm đến tôi, mau đưa cháu gái tôi chạy đi. Lão già khốn nạn. Câm miệng. Đừng. Mày. Điện chủ, đưa bọn họ đi khỏi đây. Được. Chị Kiều, mau lên, đưa lão gia tử đến bệnh viện. Mau giúp một tay. Tao thật muốn xem thử mày còn có bao nhiêu máu có thể chảy.
Lão đại của các người đi đời rồi. Tôi đầu hàng. The film was translated and narrated by M Media. Chuyện mà anh, em. Chuyện anh nói cưới em còn giữ lời không? Giữ. Đương nhiên vẫn giữ lời rồi. Ba ơi. Ôi trời. Ba ơi, ba cuối cùng cũng tỉnh rồi. Tiểu Đa, ngoan. Ba ơi, ba không biết đâu. Mấy ngày ba hôn mê, dì lo lắng đến mức nào đâu. Cái con bé này, không được nói bậy. Lục tiên sinh, ngài cuối cùng cũng tỉnh rồi. Kiều lão gia, vết thương của ông. Tôi không sao. Tôi chưa nhìn thấy Lục tiên sinh cưới cháu gái tôi. Sinh cho tôi một đứa chắt nữa. Cái bộ xương già này sao nỡ đi được chứ? Ông nội. Đặc sứ điện thời không Thanh Viễn nghe lệnh. Có. Thông báo cho tất cả thuộc hạ của điện thời không. Thông báo cho toàn thể Ngũ Châu. Lục Huyền tôi sẽ cưới Kiều Thi làm vợ. Mẹ ơi. Trần Hân, khoảng thời gian anh không có ở đây, em đã vất vả rồi. 5 ngày nữa là kỷ niệm ngày cưới của chúng ta. Khoản đầu tư 300 tỷ này cứ coi như là món quà anh tặng em. Lão Lục, hôm nay là sinh nhật của Tiểu Đa. Thẩm Trương Hạ, chúng ta cùng nhau chúc cháu gái sinh nhật vui vẻ. Chiếc bánh đẹp quá. Chúc cháu sinh nhật vui vẻ. Tiểu Đa, chúc cháu sinh nhật vui vẻ nhé. Mẹ ơi, mẹ cuối cùng cũng về rồi. Hân Nhi, con về rồi hả? Hôm nay là sinh nhật Tiểu Đa, nhanh. Trần Hân, tháo cái ổ đĩa đám mây này ra. Hân Nhi, con làm gì vậy? Bên trong đó là tất cả ý thức của Tiểu Đa. Nếu con tháo nó ra, con bé cũng sẽ biến mất. Liên quan gì đến tôi? Đây chính là thứ Lục Huyền đã nghiên cứu ra, có thể lưu trữ ý thức con người. Hệ thống sinh mệnh số giúp con người đạt được sự bất tử. 5 ngày sau, Điện chủ Điện thời không sẽ ở Đông Châu tổ chức hội nghị đầu tư công nghệ. Đến lúc đó, chúng ta chỉ cần giao hệ thống cho ông ta. Chúng tôi chính là những người có công lớn nhất của Điện thời không. Còn mụ già này âm mưu ngăn cản chúng ta. Mọi người nói xem, chúng ta nên làm gì? Thủ tiêu bà ta. Đừng, Hân Nhi. Hôm nay là sinh nhật Tiểu Đa. Mẹ là mẹ chồng con không thể đối xử với mẹ như vậy. Tôi khinh mẹ chồng. Bà mà cũng xứng sao? Nếu không phải vì Lục Huyền năm đó học hành và công việc đều không tệ, tôi sẽ lấy cái đồ vô dụng này sao? Con không thể nói Huyền Nhi như vậy. Nếu con nói như vậy, Lục Huyền, hắn đã phế rồi. Chờ hắn ra tù, hắn chính là một tù nhân cải tạo, không ai cần đến. Còn tôi thì khác. Chỉ cần tôi giao hệ thống cho Điện thời không, nửa đời sau của tôi sẽ hưởng vinh hoa phú quý không hết.
Đúng vậy. Miễn là chúng ta được dưới quyền của chủ điện thời không, sẽ có thể cá chép hóa rồng, gà rừng biến thành phượng hoàng. Đừng có không biết điều. Hân Nhi, Hân Nhi, mẹ cầu xin con tha cho tiểu đa đi. Con bé là con gái ruột của con mà. Mụ già này cũng không phải là không được. Chỉ cần bà nói con trai bà là một kẻ vô dụng, không xứng với tôi, cam tâm tình nguyện ly hôn với tôi là được. Hân Nhi, con không thể ly hôn với Huyền Nhi được. Tôi có thể quỳ lại cô, tôi quỳ xuống cho cô, nhưng cô không thể ly hôn được mà. Bà già khốn nạn nhà bà, hôm nay bà có quỳ lại không? Cuộc hôn nhân này tôi vẫn ly hôn. Tôi chẳng qua chỉ muốn ghi âm lại một bằng chứng. Bà không vừa lòng phải không? Vậy thì ngay bây giờ tôi sẽ hủy diệt đứa con tai họa này. Đừng. Nói nhanh lên. Nói nhanh lên. Không nói nữa, tôi lập tức xóa người này. Đừng. Con trai tôi là một thằng vô dụng, không xứng với Trần Hân, cam tâm ly hôn. Đây chính là bằng chứng tôi đã giữ lại. Ly hôn là do các người đề nghị, lẽ phải thuộc về tôi. Bây giờ đến lượt con nhỏ này rồi. Hân Nhi, con không thể như vậy được. Con đã hứa với mẹ quỳ lại con tha cho tiểu đa đi. Tôi đã hứa sẽ tha cho nó, nhưng bây giờ tôi lại đổi ý rồi. Vừa nãy đùa bà thôi. Hân Nhi, tiểu đa là niềm hy vọng cuối cùng của nhà họ Lục chúng ta. Cô đối xử với nó như vậy, tôi liều mạng với cô. Cút ngay. Chị Hân, định dạng thất bại rồi. Bên chúng tôi mới tải được nửa hệ thống, còn 15 phút nữa mới khởi động lại được. Cái bà già khốn nạn này, bà dám phá hỏng chuyện tốt của tôi. Hôm nay tôi sẽ cho bà biết kết cục của việc phá hỏng chuyện tốt của tôi. Chị Trần giao cho chúng tôi, đừng làm bẩn tay chị. Đến lúc đó tôi sẽ trước mặt điện chủ nói giúp các người vài câu. Bây giờ tôi nên tiễn bà già này lên đường rồi. Cô mất hết lương tri. Mất hết lương tri rồi. Bà già khốn nạn, sắp đi đời đến nơi rồi, bà còn cứng miệng. Dừng tay. Mẹ không sao chứ? Mẹ không sao. Chỉ là tiểu đa nó. Mẹ ngồi xuống trước đi. Trần Hân, lúc tôi vào tù, tôi đã nhờ cô chăm sóc mẹ tôi. Cô chăm sóc kiểu này đấy hả? Lục Huyền, anh lại ra tù sớm rồi. Đúng vậy, tôi đã đồng ý chăm sóc mẹ anh. Nhưng bây giờ anh là thân phận gì? Anh có tư cách gì mà đến đây chất vấn tôi? Quên nói cho anh biết, thật ra chuyện anh vào tù cũng là do một tay tôi sắp đặt. Cô nói sao? Đúng vậy, nói thật cho anh biết, tôi đã sớm qua lại với Hà Thiếu rồi. Chỉ là anh mặt dày, cứ bám giết lấy không chịu ly hôn với tôi. Tôi không còn cách nào khác, chỉ đành nghĩ cách tạo ra một vụ tai nạn xe hơi để anh vào tù. Lục Huyền, mấy năm anh ở trong tù, sống có tốt không? Cô còn là người không? Tôi còn chưa nói xong mà. Từ khi anh vào tù, mẹ anh, cái bà già khốn nạn này, đã giấu kín mít cái hệ thống sinh mệnh số mà anh tạo ra. Dù tôi có ép bà ấy thế nào, bà ấy cũng không chịu tiết lộ cho tôi. Nếu không phải hôm nay là sinh nhật con nghiệt chủng đó, bà ấy muốn tôi đến chúc mừng, thì tôi vẫn chưa có cách nào lấy được nó. Hổ dữ không ăn thịt con mà. Cô còn không bằng súc vật. Câm miệng lại cho tôi, con gái tôi đã mất từ lâu rồi. Nói hay lắm. Hạ An Tại, một tên tù cải tạo. Em nói nhảm với hắn ta nhiều thế làm gì? Đô cẩu nam nữ. Bảo bối, em đã nói mối quan hệ của chúng ta với hắn ta rồi sao? Em không muốn để một tên tù cải tạo làm phiền em.
Em làm gì có thời gian mà hầu hạ hắn ta chứ? Lục Huyền, quên nói cho anh biết, không phải là bà đây ép anh ly hôn đâu. Là cái bà già khốn nạn nhà anh cầu xin tôi ly hôn với anh đấy. Con trai tôi là một thằng vô dụng. Nghe thấy chưa? Cô dám sỉ nhục mẹ tôi như vậy sao? Sợ quá đi mất. Lục Huyền, một người đàn ông mà ra nông nỗi như anh nói xem anh sống còn ý nghĩa gì nữa. Đừng trách anh đây không phải là người. Muốn trách thì trách vợ anh. Quá quyến rũ. Phải nói là vóc dáng vợ anh thật sự rất đẹp, thật sự rất nuột. Đáng ghét. Hóa ra Lục Huyền sớm đã bị cắm sừng rồi. Lục Huyền, tôi khuyên anh sớm giao hệ thống ra đi. Thế này đi, đến lúc điện thời không, trả thù lao cho tôi cũng chia cho anh một phần. Thế nào hả? Chuyện này sao cô lại biết? Thiếu gia Hà là quan chức cấp cao nhất của tập đoàn Kiều Thị, mà tập đoàn Kiều Thị lại là công ty công nghệ lớn nhất của điện thời không. Chúng tôi đương nhiên là từ tập đoàn Kiều Thị mà biết được. Tập đoàn Kiều Thị. Được, vậy hôm nay tôi sẽ dạy dỗ các người trước, sau đó tôi sẽ xử lý hắn sau. Cái tên tù cải tạo thối tha nhà mày còn muốn diệt tập đoàn Kiều Thị. Tao không nghe nhầm đấy chứ? Anh em, cho hắn thấy, đừng tưởng có thể qua mặt bổn vương gia. Xử. Cái tên phế vật khốn nạn nhà mày, đến tao cũng dám đánh. Hôm nay tao sẽ không để mày sống sót bước ra ngoài. Người đâu? Mau đi bẩm báo tiểu thư Kiều, nói là có người mạo phạm Kiều gia, còn xúc phạm điện thời không. Vâng. Làm gì đấy? Mày đừng qua đây. Muốn làm gì? Lục Huyền, anh đừng qua đây. Nếu anh còn qua, tôi sẽ đập vỡ hũ cho cốt của bố anh. Cô dám sao? Huyền Nhi, mẹ xin con đấy. Con không muốn thấy bố con tan thành cho bụi chứ? Lục Huyền, anh xem, vẫn là mẹ anh biết suy nghĩ đại cục. Nhanh lên, quỳ xuống dập đầu, rồi bò trên đất rồi như chó cho tôi. Bằng không, tôi sẽ đập vỡ hũ cho cốt của ông ta. Hân Nhi, Tiểu Đa đang nhìn đấy. Huyền Nhi không thể quỳ. Mẹ quỳ cho, mẹ quỳ. Mẹ. Câm miệng. Mày câm miệng cho tao. Ông xã, anh xem bà ta làm có giống không? Vẫn còn thiếu chút gì đó. Nếu tên vô dụng này cũng quỳ xuống theo thì thật là tuyệt vời. Mau quỳ xuống đi. Bằng không, tao sẽ lấy cho cốt của người bố đẻ mày ra. Lấy ra. Rắc hết từng chút một. Mày. Sao mày? Cái này. Mày làm gì đấy? Mày đừng qua đây. Đằng sau tao có Kiều gia Đông Châu chống lưng cho tao đấy. Mày dám đánh tao thì mày đi đời chắc rồi. Kiều gia là cái thá gì chứ? Anh nói Kiều gia tôi, trong mắt anh là cái thá gì sao? Kiều tổng, điện thoại của đại nhân Thanh Viễn, đặc sứ điện thời không? Đặc sứ đại nhân, hiện tại đại hội đấu thầu đang được chuẩn bị giáo diết. Đúng rồi, khi nào đặc sứ đại nhân và điện chủ có thời gian đến hiện trường chỉ đạo một chút? Không cần thiết. Để đề phòng tàn dư của thế lực Vạn Cốt hội phản công trước khi đại hội khoa học kỹ thuật diễn ra, thân phận của điện chủ vẫn chưa tiện công khai ra ngoài. Đúng rồi, nghe nói lần này điện chủ về nhà thăm vợ con đã xảy ra xung đột với một người tên là Hà An Tại. Nghe nói là cấp cao của tập đoàn Kiều Thị các người. Hà An Tại. Hỏng rồi, sắp xảy ra chuyện lớn rồi. Mau đuổi theo gọi tiểu thư về. Vâng, đi nhanh đi. Vừa nãy là ai nói Kiều gia tôi trong mắt chẳng là cái thá gì? Translated and narrated by M Media. Kiều tổng đến rồi.
Cô ấy là người thừa kế tương lai của Đông Châu chúng ta. Cái tên họ Lục kia, hôm nay mày không còn đường sống nữa đâu. Kiều tổng, tôi nói cho cô biết, chính là tên tù cải tạo này. Hắn vừa nãy không chỉ sỉ nhục Kiều gia các người, còn ngăn cản chúng tôi mang hệ thống sinh mệnh số đi. Ngăn cản đại hội đấu thầu của Điện Thời Không. Đắc tội với Điện Thời Không, hậu quả khó lường. Kiều tổng, cô nhất định phải tế máu tên khốn này để tạ tội với Điện Thời Không chủ. Anh gan lớn thật đấy. Sỉ nhục Kiều gia, xúc phạm Điện Thời Không. Người đâu? Có mặt. Xử lý hắn tại chỗ. Rõ. Kiều tổng, đừng lấy mạng con trai tôi. Con trai tôi còn trẻ, nó không hiểu chuyện. Cô muốn lấy mạng thì lấy mạng tôi đây này. Mẹ, con cầm miệng cho mẹ. Mau quỳ xuống đi. Xin lỗi Kiều tổng đi. Kiều tổng, tôi chỉ có mỗi đứa con trai này thôi. Tôi cầu xin cô đấy. Bà tưởng quỳ xuống là có thể tha cho các người sao? Tôi nói cho mà biết, hai người các người hôm nay chắc chắn phải đền mạng. Câm miệng. Bà lão, con trai bà ăn nói ngông cuồng, xúc phạm Điện Thời Không chủ, đã không thể thoát khỏi kiếp nạn này rồi. Tôi phải chịu trách nhiệm với Điện Thời Không. Cô Kiều uy phong thật đấy nhỉ. Vào đây còn không hỏi han gì cả, cứ thế ra tay đi. Nói nhiều vô ích. Kẻ nào xúc phạm Điện Thời Không, diệt. Vốn dĩ tưởng Kiều gia các người cũng không tệ, bây giờ xem ra ông già họ Kiều này cũng chẳng ra gì. Anh dám mắng ông nội tôi? Kiều tổng, cần gì phải phí lời với một tên phế vật chứ? Để lão tử lên đó một phát súng tiễn hắn đi. Tất cả dừng tay cho tôi. Hỗn xược. Kiều tổng, ông đánh tôi làm gì? Là tên khốn này sỉ nhục Kiều gia các người, sỉ nhục Điện Thời Không. Cậu mù mắt rồi hả? Ông nội, ông đang làm gì vậy? Quỳ xuống, tạ tội với Lục tiên sinh. Ông nội, ông đang nói gì vậy? Nếu phải nhận lỗi thì cũng là hắn nhận lỗi mới đúng. Đúng vậy, Kiều lão gia, rõ ràng là tên phế vật này. Hắn không đưa hệ thống sinh mệnh số cho chúng tôi. Đúng vậy, một tên tù cải tạo cũng dám mạo phạm Điện Thời Không. Đúng là chán sống rồi. Hỗn xược. Chỗ này nào đến lượt các người nói chuyện ở đây? Người đâu? Vả miệng. Kiều Thi, mau quỳ xuống xin lỗi Lục tiên sinh. Ông ơi, cháu không sai, tại sao phải nhận? Rõ ràng là cái người họ Lục này mạo phạm Điện Thời Không, khinh thường Kiều gia. Cháu, Lục tiên sinh, đứa cháu gái nhỏ của tôi, nó không hiểu chuyện, tuổi trẻ không hiểu biết. Xin ngài rộng lượng bỏ qua lỗi lầm cho đứa nhỏ. Xin ngài tha cho nó lần này đi. Ông làm gì vậy? Đứa cháu gái này của ông không phân biệt đúng sai. Nếu tôi không trừng phạt nó, tôi sợ sau này nó sẽ phạm phải sai lầm lớn hơn. Ông ơi, anh ấy rốt cuộc là ai mà đáng để ông phải khúm núm như vậy? Thân phận của Lục tiên sinh không ai có tư cách hỏi thăm. Bây giờ cháu ngay cả lời ông cũng không nghe nữa sao? Ông nói cho cháu biết, nếu cháu không quỳ xuống nhận tội, ông không có đứa cháu gái như cháu. Để tình Kiều gia các người làm việc chăm chỉ tận tâm nhiều năm như vậy, lần này tôi sẽ không so đo với các người nữa. Nhưng tôi nhắc nhở ông nhé, Kiều tiểu thư, sau này đừng có không phân biệt đúng sai như vậy nữa. Tôi không phân biệt đúng sai. Hai người bọn họ vì muốn có được hệ thống sinh mệnh số, đánh mẹ tôi bị thương, còn bắt mẹ tôi quỳ xuống, thậm chí còn muốn rắc tro cốt của bố tôi. Còn cô thì sao? Sau khi đi vào, không hỏi han gì cả, trực tiếp ra tay, chỉ vì bọn họ là người của tập đoàn Kiều Thị. Cô nói xem, đây không phải là không phân biệt đúng sai thì là cái gì? Cái gì? Có chuyện này sao? Đúng vậy, chính là bọn họ sỉ nhục tôi không nói, còn muốn hại cháu gái tôi. Kiều tổng, hiểu lầm. Là điện chủ Điện Thời Không muốn hệ thống sinh mệnh số, tôi cũng là vì Kiều gia mà ra sức. Đồ khốn nạn, mặt mũi của tập đoàn Kiều Thị chúng ta đều bị anh làm mất hết rồi. Xin lỗi Lục tiên sinh, tôi vì một lòng muốn duy trì uy danh của Điện Thời Không, không điều tra rõ sự thật, hiểu lầm Lục tiên sinh, mong Lục tiên sinh tha tội. Cô thân là tổng giám đốc của Kiều Thị, vốn dĩ nên cẩn trọng trong lời nói và hành động. Sau này nếu cô tiếp tục hành động lỗ mãng như vậy, Kiều gia sớm muộn gì cũng sẽ bị hủy hoại trong tay cô. Anh Lục tiên sinh dạy dỗ đúng lắm. Các người còn đứng ngây ra đó làm gì? Đem hai thứ không biết điều này
kéo ra ngoài dìm xuống sông. Vâng. Kiều tổng. Đừng. Lục Huyền, anh không thể bỏ em. Đúng rồi. Năm đó, học phí của anh đều là do tôi đóng. Còn mẹ của anh nữa, tiền viện phí của mẹ anh cũng là do em đóng. Em có ơn với hai người. Nếu không phải có em, hai người đã không sống nổi đến giờ rồi. Nhiều năm trước. Mẹ, con xin lỗi. Con trai không có tiền đồ, không có tiền chữa bệnh cho mẹ. Con trai ngoan. Con phải học hành chăm chỉ, sau này kiếm thật nhiều tiền. Mẹ. Mẹ ơi, mẹ sao vậy mẹ? Mẹ không sao chứ? Lục Huyền, nhanh lên, nhanh đưa mẹ anh đến bệnh viện. Em lấy tiền ở đâu ra vậy? Đừng bận tâm nữa, nhanh đưa bà ấy đến bệnh viện đi. Chồng ơi. Chồng. Chồng ơi, anh không thể bỏ em. Một ngày vợ chồng trăm ngày ân nghĩa. Anh xem, vì tình nghĩa hai chúng ta đã từng bên nhau. Anh hãy tha cho em đi, cút ngay. Anh đã nói anh sẽ báo đáp em mà. Con trai, Trần Hân năm xưa có ơn với gia đình chúng ta. Hơn nữa, cô ấy là mẹ của Tiểu Đa. Đúng vậy. Đây là ý gì vậy? Khẩu súng này có 3 viên đạn. Hai người các người, mỗi người tự bắn vào đầu một phát, chỉ có một nửa cơ hội sống sót. Tồn tại hoặc bị xóa sổ, thuận theo ý trời đi. Không, đừng. Tôi không sao. Bây giờ còn lại 1/3 cơ hội. Hạ An Tại, tôi còn sống. Tôi cũng còn sống. Coi như hai người số mạng cũng dai. Từ nay về sau, chúng ta không còn bất kỳ quan hệ nào nữa. Hai người cút đi. Hai người các người, còn không mau cút đi, cút. Cút thôi. Alo, điện chủ đại nhân có gì phân phó? Có người đã tấn công hệ thống sinh mệnh số. Chắc là nửa bản trong tay Trần Hân. Cô bây giờ lập tức phái người tìm địa chỉ mạng của bọn chúng. Tìm được rồi thì xử lý thẳng tay. Vâng, hội nghị đấu thầu công nghệ điện thời không. Kính thưa quý vị khách quý, chào buổi chiều tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đến tham dự Đại hội đấu thầu công nghệ điện thời không lần này. Tôi là tổng giám đốc của tập đoàn Kiều Thị, Kiều Thi. Rất vinh dự được chủ trì đại hội lần này. Còn hôm nay sẽ có một vị khách quý quan trọng đến tham dự. Đó chính là vị điện chủ đại nhân tôn quý của điện thời không. Tiêu tổng đã công bố rồi. Xem ra điện chủ hôm nay chắc chắn sẽ đến rồi. Chủ nhân, tôi đã khóa được địa chỉ mạng của đối phương. Bây giờ lập tức phái người truy lùng. Được. Không được để lại một ai sống sót. Bảo đảm hoàn thành nhiệm vụ. Chỉ là tôi có thể sẽ đến hội trường hơi muộn. Chuyện đấu thầu đại hội công nghệ. Không sao, cô cứ đi lo chuyện của cô đi. Bên đại hội đấu thầu này, tôi tự xử lý. Chúng ta cùng vỗ tay chào đón điện chủ đại nhân. The film was translated and narrated by M Media. Này, mày làm gì vậy? Xuống cho tao. Anh ta vậy mà lại ngồi vào vị trí của điện chủ. Chẳng lẽ anh ta chính là điện chủ sao? Người này tướng mạo bất phàm, chắc chắn chính là điện chủ. Không tôi. Không ngờ điện chủ đại nhân lại trẻ tuổi như vậy. Thật là tuổi trẻ tài cao. Bái kiến điện chủ điện thời không. Các người bái bừa cái gì vậy? Sai rồi, các người đều nhầm rồi. Anh mau cút xuống cho tôi. Hỗn xược, dám vô lễ với điện chủ đại nhân như vậy sao? Đúng vậy. Sao còn chưa mau lùi xuống? Cô chán sống rồi hả? Tất cả mọi người đều bị anh ta lừa rồi. Anh ta là chồng cũ của tôi, Lục Huyền. Một tên tù cải tạo vừa mới ra tù. Anh ta mà là điện chủ đại nhân sao? Thế tôi là điện chủ phu nhân rồi. Đúng vậy. Cái tên hạ lưu này không biết đã dùng thủ đoạn gì, không ai thấy được, để bám víu vào nhà họ Kiều. Bây giờ
đã bắt đầu làm càn rồi. Dám ngồi lên bảo tọa của điện chủ thời không? Càng ngày càng hỗn xược. Cái gì? Những gì các người nói là thật sao? Đương nhiên. Sở dĩ anh ta có thể vào được hội trường này hoàn toàn là dựa vào việc làm chó cho nhà họ Kiều, để lừa được thiệp mời. Những điều này, Trương Tổng, ông ở cửa cũng đã thấy rồi mà. Đúng vậy. Vừa nãy ở cửa, anh ta quả thật không có thiệp mời. Thằng danh nhà anh, dám lừa chúng tôi hả? To gan thật đấy. Sao còn chưa mau cút xuống? Thật không biết trời cao đất dày. Đừng nói nhảm với anh ta nữa. Người đâu? Ném cái tên chán sống này ra ngoài cho tôi, tránh làm bẩn bảo tọa của điện chủ. Khoan đã, mọi người bình tĩnh đã. Anh điên rồi sao? Đây là vị trí anh có thể ngồi sao? Mau đứng dậy đi, nếu chuyện này bị điện chủ biết được thì sẽ bị lấy đầu đấy. Nếu điện chủ thời không có thể ngồi thì Lục Huyền tôi đương nhiên cũng có thể ngồi. Anh vô lễ với điện chủ đại nhân như vậy. Anh có mấy cái đầu để lấy đây? Đúng vậy. Chán sống. Sao các người lại dám khẳng định chắc chắn rằng tôi không phải là vị điện chủ thời không tôn quý mà các người nhắc đến, chỉ dựa vào mấy lời của Trần Hân, người vừa bị kiểm tra thân thể ngoài kia thôi sao? Anh đúng là rất giỏi lừa người đấy. Đầu tiên là lừa ông cụ Kiều đến mức mê muội, bây giờ còn muốn đến lừa tất cả chúng tôi sao? Anh chẳng qua chỉ là một tên phế vật ngồi tù 3 năm thôi. Lục Huyền, anh có biết mình đang nói gì không? Anh nhất quyết không muốn sống thì tôi không quản được, nhưng anh làm như vậy sẽ liên lụy đến nhà họ Kiều. Anh có biết không? Anh muốn ông nội tôi chôn cùng anh sao? Đã đến nước này rồi mà Kiều Tổng vẫn kiên nhẫn để nói chuyện với tên phế vật này sao? Xem ra là bị lừa không ít. Cô Trần, phiền cô nói chuyện sạch sẽ một chút. Lục tiên sinh là khách quý của ông nội tôi, nhà họ Kiều chúng tôi đương nhiên phải đối đãi bằng lễ nghĩa, không liên quan đến người ngoài. Vẫn chưa đến lượt cô chỉ trỏ. Đúng vậy, đúng là không liên quan đến tôi, nhưng cái phế vật này dù sao cũng là rác rưởi, tôi không cần. Kiều Tổng lại thích nhặt những thứ người khác chơi chán rồi. Đường đường là cháu gái lớn của Kiều gia lại cấu kết với một phạm nhân từng ngồi tù, thật là mất thể thống. Quả thực là làm mất hết mặt mũi của Kiều gia. Tôi đã nói là giao tập đoàn Kiều thị cho một con nhóc danh là không thích hợp rồi. Tôi đã khuyên chủ tịch Kiều rồi, nhưng ông ấy không nghe. Lão già đó cố chấp lắm. Có vẻ các vị hoàn toàn không biết mục đích thực sự anh ta tới đây để làm gì. Được rồi, mọi người yên lặng một chút. Thực ra mục đích thực sự của tên rác rưởi này chính là để điện chủ điện thời không chút giận lên Kiều gia, thậm chí là toàn bộ Đông Châu. Một khi điện chủ điện thời không giáng xuống thần nộ, đến lúc đó mỗi người ở đây đều bị hủy diệt cùng tên rác rưởi này. Thật là độc ác. Quá độc ác rồi. Hay lắm. Một bản phân tích tuyệt vời làm sao? Sao vậy? Chọc trúng chỗ đau của mày hả? Cái tên rác rưởi nhỏ bé như mày đến đây mục đích là muốn hủy hoại đại hội đấu thầu lần này, khiến Kiều gia cùng với các vị ở đây, thậm chí là các đại gia tộc của toàn bộ Đông Châu đều bị hủy diệt. Đến lúc đó mày sẽ giao hệ thống sinh mệnh số nhường lại cho điện thời không. Mày đến lúc đó sẽ hưởng hết vinh hoa phú quý, còn mỗi người chúng ta ở đây đều chỉ có thể trở thành đá lót đường dưới chân hắn. Lời anh ta nói đều là thật sao? Sao nào? Cô cũng không tin tôi sao? Tôi chỉ tin sự thật. Kiều Tổng, nghĩ đến việc tôi từng là một thành viên của tập đoàn Kiều thị, tôi khuyên cô vài câu, sớm rời xa tên rác rưởi này đi. Nếu không, cô sẽ là nạn nhân tiếp theo. Đúng vậy. Tên phế vật này hắn chỉ biết lấy oán trả ơn. Vì tiền đồ của mọi người, mau chóng đuổi hắn ra khỏi Đông Châu. Nếu hắn còn bước nửa bước vào Đông Châu, lập tức tru sát tại chỗ. Đúng vậy, trục xuất khỏi Đông Châu. Từ nay về sau, nhìn thấy người này, lập tức trục xuất khỏi Đông Châu, xử không tha. Lâm gia tôi đồng ý, Tiết gia tôi cũng đồng ý, Hạ gia tôi đồng ý, tất cả chúng tôi đều đồng ý. Địa phận Đông Châu nhìn thấy người này lập tức tru sát tại chỗ. Mấy người mang danh vọng tộc, hóa ra toàn thứ không xứng với địa vị. Thằng nhóc, đừng nói lời mỉa mai ở đây nữa. Nghĩ kỹ đi, lát nữa làm sao sát đầu mày. An toàn bước ra khỏi cánh cửa lớn này. Kính chào Kiều lão gia. Kiều lão gia, các người đang làm gì vậy? Kiều lão gia, vị khách quý ở phủ ngài đây lại dám xúc phạm điện chủ ngay trước mặt tất cả danh môn quý tộc.
ở Đông Châu, còn âm mưu kéo cả thần phạt xuống, khiến chúng tôi chôn cùng. Ngài có phải là nên cho tất cả chúng tôi một lời giải thích không? Vô lễ. Ở đây đâu có phần cho cô nói. Đừng giận mà, Kiều lão gia. Sở dĩ ngài coi hắn là khách quý, chẳng phải vì hắn trong tay có hệ thống sinh mệnh số sao? Ngài đừng quên, hắn sẽ không hủy hoại con gái mình mà đưa hệ thống cho ngài đâu. Chút đạo lý này ngài còn không hiểu sao? Hắn chỉ muốn treo lơ lửng nhà họ Kiều các người thôi. Đúng vậy, Kiều lão gia. Nhà họ Kiều, các người cố chấp làm theo ý mình, nhất quyết phải bao che cho tên phế vật này. Ít nhất cũng phải cho mỗi người có mặt ở đây một lời giải thích, đúng không? Có phải không? Đúng vậy. Kiều lão gia tử, người này xúc phạm điện chủ đại nhân, còn phá rối đại hội đấu thầu, còn chế giễu đại diện của mấy gia tộc chúng tôi. Tội ác tày trời, theo tội đáng bị xử lý. Trương Mỗ mạo muội khuyên ngài một câu, mau chóng cắt đứt quan hệ với người này, nếu không sẽ rước họa vào thân đấy. Nếu ngài ngại mất mặt mũi không tiện ra tay, vậy nhà họ Lâm tôi tình nguyện thay trời hành đạo, loại bỏ tai họa này. Đúng vậy, chỉ có loại bỏ hắn, Đông Châu mới có thể an toàn. Kiều Vân, Lục tiên sinh, đây chính là người dưới trướng của ông sao? Cấu kết với nhau, ỷ thế hiếp người, chỉ dựa vào vài câu nói của người khác đã muốn xử lý tôi ngay tại chỗ sao? Đây chính là Đông Châu do ông cai trị sao? Lục tiên sinh, là Kiều mỗ quản lý không tốt, xin Lục tiên sinh thứ tội. Kiều lão gia tử, ngài làm gì vậy? Sao lại phải khúm núm với loại người này chứ? Kiều lão gia tử, điện chủ đại nhân sắp đến Đông Châu rồi, khuyên ngài đừng cố chấp nữa, chọc giận điện chủ đại nhân, chúng ta sẽ không có ngày lành đâu. Đúng vậy, Kiều lão gia tử, ngài phải suy nghĩ kỹ đấy. Kiều Vân, bảo ông suy nghĩ kỹ đấy. Ông có phải nên suy nghĩ kỹ xem làm sao đối phó với tôi không? Lục tiên sinh bớt giận, Kiều Vân không cần suy nghĩ kỹ. Tất cả những người có mặt ở đây, tôi sẽ xử lý từng người một. Tôi sẽ bắt bọn họ nộp hết gia sản, sau đó cả nhà chuyển đến Nam Châu. Cái gì? Ngài có hài lòng không? Ngay lập tức truyền lệnh của tôi, Trương gia Đông Châu, Lâm gia, Tiết gia, cùng với tất cả các gia tộc, tập đoàn có mặt hôm nay, toàn bộ nộp hết tài sản, cả nhà đầy đến Nam Châu. Nếu có chống cự, xử lý ngay tại chỗ. Kiều lão gia tử, tuyệt đối không được. Nam Châu đó chiến loạn không ngừng, người đến đó không bị hút máu thì cũng mất nửa cái mạng. Kiều lão gia tử, ngài tha cho tôi đi, tôi không dám nữa rồi, thật sự không dám nữa rồi. Kiều lão gia, chuyện này giao ra toàn bộ gia sản, chúng tôi không nói gì. Việc cả nhà bị đẩy xuống Nam Châu thì thật sự quá tàn nhẫn rồi. Kiều lão gia, đây đều là hiểu lầm thôi. Chúng tôi cũng chỉ là nghe nhầm lời gièm pha của kẻ tiểu nhân, rồi sau đó mới đắc tội với vị Lục tiên sinh này. Kiều lão gia, chúng tôi cũng là vì lợi ích của nhà họ Kiều, vì sự ổn định của Đông Châu. Chúng tôi không hề có ý đối đầu với Lục tiên sinh đâu. Đúng vậy, Kiều lão gia, ngài tha cho chúng tôi đi. Có chuyện gì thì ông tìm hai người họ ấy. Tìm hai người họ ấy. Hai người này xử lý thế nào? Vẫn chưa đến lượt các người lên tiếng đâu. Còn các người thì sao chứ? 4 chữ tru sát tại chỗ vừa nãy là từ miệng các người nói ra đấy. Uy phong vừa nãy đâu hết rồi? Sao cơ? Các người vậy mà dám nói ra lời như thế, thật sự là muốn làm phản rồi. Người đâu, đưa tất cả bọn họ ra ngoài, để khỏi trướng mắt Lục tiên sinh. Khoan đã, Kiều lão gia, chuyện này là chúng tôi đã hiểu lầm rồi, là chúng tôi đã đắc tội với Lục tiên sinh, nhưng chúng tôi cũng đã xin lỗi rồi, cũng định bồi thường. Nhưng Lục tiên sinh này được nước làm tới, đang dồn ép mấy gia tộc chúng tôi vào đường cùng đấy. Điều này cũng quá đáng lắm rồi. Đúng vậy, Kiều lão gia, nhà họ Lâm của tôi tuy không hiển hách bằng nhà họ Kiều, nhưng đã đứng vững ở Đông Châu mấy chục năm rồi. Chỉ dựa vào một câu nói của hắn, sao lại có thể tiêu diệt toàn bộ gia tộc chúng tôi chứ? Kiều lão gia, ngài chỉ nghe lời một mình hắn mà đã muốn trù sát tất cả các thế gia có mặt ở đây sao? Ngài làm vậy là sát địch 1000, tự tổn hại 800 đấy. Sao nào, các người muốn đấu một trận với nhà họ Kiều sao? Lão già, ông không thể khiến mọi người phục tùng, người khác làm phản thì sao chứ? Kiều nhị gia, ngài đến rồi, cuối cùng cũng đến rồi. Đợi ngài lâu như vậy, cứ tưởng ngài không đến nữa chứ. Kiều Chí Viễn, 5 năm trước ông đã trốn sang Nam Châu một cách phi pháp, làm mất hết mặt mũi nhà họ Kiều. Bây giờ ông còn mặt mũi quay về sao? Còn nhóc danh, đến cả chú hai cũng không biết gọi sao. Nhưng các người không nhận tôi cũng không sao. Bây giờ ở Nam Châu tôi là kẻ giàu có nhất vùng. Hiện giờ trong tay tôi còn có nửa bộ hệ thống mật mã.
Không quá 1 tiếng đồng hồ, mấy trăm chuyên gia ở căn cứ của ta là có thể khôi phục hệ thống. Đến lúc đó, dâng lên điện thời không. Tôi sẽ là công thần số 1 của điện thời không. Điện chủ nhất định sẽ ủng hộ tôi làm gia chủ nhà họ Kiều. Còn các người, một già một trẻ này, tôi sẽ để các người ra đi nhẹ nhàng hơn một chút. Kiều nhị gia nói không sai, còn khoản đầu tư 300 tỷ nữa cũng sẽ nằm gọn trong túi chúng tôi thôi. Kính thưa quý vị, tôi vừa nghe nói lão già đó muốn đẩy các gia tộc vào đường cùng. Gia chủ nhà họ Kiều đã bị thằng nhóc đó mê hoặc, cũng không để lại đường sống cho gia tộc chúng tôi nữa. Đã vậy thì, nếu các vị tin tưởng tôi, Kiều Chí Viễn, từ nay về sau, theo tôi làm việc, sau này Đông Châu chính là thiên hạ của chúng ta. Được thôi, đằng nào nhà họ Kiều cũng đã hạ lệnh truy sát rồi. Chúng ta ở Đông Châu cũng không sống sót được nữa. Thay vì ngồi yên bị tiêu diệt, chi bằng liều một phen sống còn. Nhà họ Lâm Đông Châu chúng tôi nguyện quy phục dưới trướng Kiều nhị gia. Nhà họ Tiết Đông Châu chúng tôi xin quy phục dưới trướng Kiều nhị gia. Nhà họ Trần Đông Châu chúng tôi nguyện quy phục dưới trướng Kiều nhị gia. Ông nội ơi, lão già, bây giờ 3 gia tộc lớn đều đã quy phục dưới trướng tôi rồi. Ông lấy gì đấu với tôi? Kiều Chí Viễn, đồ khốn nạn, ông thả ông nội tôi ra. Ông muốn gì tôi cũng cho ông. Được thôi, vậy cô ngoan ngoãn giao quyền chủ trì đại hội đấu thầu của điện thời không. Mơ mộng hão huyền. Đại hội đấu thầu là do điện chủ đại nhân đích thân chỉ định, nhà họ Kiều tổ chức, là niềm vinh dự tối cao, không chỉ của tập đoàn Kiều Thị mà còn của toàn bộ vùng Đông Châu. Giao cho mày chính là sự sỉ nhục đối với điện thời không. Đúng vậy, sau khi cha tôi qua đời, là tôi một tay gánh vác nhà họ Kiều, đã dốc hết tâm huyết của mình cho nhà họ Kiều. Tôi dù có thế nào cũng sẽ không giao nhà họ Kiều cho ông. Hai người các người đúng là không thấy quan tài không đổ lệ. Kéo ra ngoài đánh một trận tơi bời, đừng làm bẩn hội trường. Dừng tay. Hai ông cháu nhà họ Kiều này là người nắm quyền hợp pháp của tập đoàn Kiều Thị, đáng lẽ phải được điện thời không che chở. Ông tưởng ông tập hợp được đám ô hợp tạp nham thế này là có thể đối đầu với nhà họ Kiều và điện thời không sao? Ông đúng là không biết tự lượng sức mình. Tôi cứ tưởng ai nói giọng điệu lớn thế chứ, hóa ra là tên chồng cũ phế vật của Trần Hân. Cái sừng trên đầu mày đã đội không ít năm rồi nhỉ? Gọi là gì ấy nhỉ? Nô lệ sừng sỏ. Nhị gia, theo tôi thấy thì phế luôn hắn đi cho rồi. Được. Thế này, hôm nay mày bỏ qua dưới háng tao. Kiều Chí Viễn, trong 3 năm qua, điện thời không đã trấn áp hàng ngàn tên tội phạm ở Nam Châu. Lúc đó ông chạy đi đâu rồi? Bây giờ lại chạy ra đây làm càn trước mặt tôi. Ông nói xem, ông có phải là muốn chuốc họa vào thân không? Sao mày lại biết những chuyện này? Một người sắp đi đời rồi thì không cần thiết phải hỏi nhiều như vậy. Được, mày tự chuốc lấy thì đừng trách tao. Người đâu? Xử lý hắn cho ta. Dừng tay. Kiều Chí Viễn, đây là chuyện nội bộ nhà họ Kiều chúng tôi, không liên quan đến người ngoài. Ông có gì thì cứ nhằm vào tôi đây. Từ bây giờ trở đi, anh đừng nói một lời nào nữa. Bây giờ nhà họ Kiều gặp nạn, tôi và ông nội đều khó giữ được thân mình. Anh đừng nhúng tay vào chuyện này nữa. Nhưng không có nhưng nhị gì hết. Mỗi người có mặt ở đây hôm nay đều là quyền quý thế gia, đặc biệt là Kiều Chí Viễn, là kẻ lòng dạ độc ác. Thật là cảm động quá đi mất. Cô đúng là người trọng tình trọng nghĩa. Lục tiên sinh là khách quý của Kiều gia tôi. Kiều gia tôi đương nhiên phải bảo vệ anh ấy chu toàn. Các vị khách có mặt ở đây đều là những nhân vật có máu mặt ở Đông Châu. Chỉ cần mọi người tha cho Lục tiên sinh, tôi nguyện ý giao ra vị trí người thừa kế của tập đoàn Kiều Thị. Người đâu? Hộ tống Lục tiên sinh rời đi. Nếu tôi đi rồi, còn các người thì sao? Lục Huyền, phiền anh nhìn cho rõ tình hình hiện tại được không? Bọn họ đều nhắm vào Kiều gia. Chuyện này vốn dĩ không liên quan gì đến anh. Đây là đang diễn vở kịch gì vậy? Không ngờ cô Đường Đường là tổng giám đốc tập đoàn Kiều Thị, cũng thích lấy thứ đồ của người khác đấy. Mọi người xem, Đường Đường là đại tiểu thư Kiều gia, lại thích chơi đồ người khác không cần. Thật là hạ tiện. Thật là làm ô danh Kiều gia cô. Tôi nói này, cái thứ giả nhà ông, sao cứ banh vực tên vô dụng kia? Hóa ra là sợ nhị gia không quan tâm ông, nên tìm cho ông ta một thằng con rể ở rể cho ông ta. Cái con nghiệt chủng đó cuối cùng cũng mất rồi. Không thì vừa bước chân vào cửa, cô đã phải làm mẹ nó rồi. Chuyện của Kiều gia chúng tôi
Còn chưa đến lượt một người ngoài như cô đến đây chỉ trỏ. Huống chi, cô chỉ là một kẻ tiểu nhân thấy lợi quên nghĩa. Vì tiền mà ngay cả con gái ruột của mình cũng vứt bỏ được. Trên đời này sao lại có người phụ nữ độc ác như cô chứ? Câm miệng. Trước đây cô là tổng giám đốc tập đoàn Kiều Thị, tôi còn sợ cô. Bây giờ cô có tư cách gì mà dám la lối với tôi? Nhớ kỹ cái tát này của cô, tôi sẽ bắt cô phải trả lại gấp đôi. Cái dấu mộc này cô lấy từ đâu ra? Trong thời gian tôi học đại học, tôi thành lập quỹ học bổng nhằm giúp đỡ những sinh viên có hoàn cảnh khó khăn nhưng có tài năng xuất chúng. Để không quá phô trương nên tôi mới dùng một cái dấu mộc như thế này. Nói cách khác, số tiền này là học bổng cô phát ẩn danh. Không phải cô nói số tiền này là do cô vừa học vừa làm mà có sao? Nếu anh đã biết rồi, tôi sẽ nói thật cho anh biết. Số tiền học bổng đó quả thật là của Kiều Thi. Cả trường đều biết. Chỉ là anh cả ngày trong đầu chỉ nghĩ đến người mẹ già khốn nạn của anh, nên tôi nói gì anh cũng tin đấy. Sao có thể trách tôi được? Nói cách khác, tiền cho tôi đi học và tiền phẫu thuật cho mẹ tôi đều là do cô cho. Chuyện này còn phải cảm ơn cái đồ ngốc Kiều Thi này nữa. Cô ta để tôi đi phát tiền hỗ trợ học tập. Tôi liền động não một chút, liền lấy mấy phần những người nhận được tiền hỗ trợ học tập đó, để năm sau cũng có thể nhận được tiếp. Liền nghĩ đủ mọi cách để hiếu kính tôi. Đúng rồi, khoản tiền hỗ trợ học tập của cô là 20 vạn, không phải 2 vạn. Cô đúng là không biết xấu hổ. Sao lại nói là không biết xấu hổ chứ? Tôi không phải cũng đã cho anh 2 vạn sao? Tôi còn mua ít đi vài chiếc túi phiên bản giới hạn nữa. Rất là đau lòng đó. Nhưng nghĩ lại mấy năm nay anh cam tâm tình nguyện làm chó săn vì tôi, cũng coi như đáng giá rồi. Tốt, rất tốt. Đã nói rõ ràng rồi, tôi cũng không cần phải lo lắng gì nữa. Kiều gia mà anh dựa vào đã sụp đổ rồi, anh có thể làm gì được tôi chứ? Trước khi cô nói những lời này, trong lòng tôi vẫn còn giữ một tia hy vọng với cô. Tôi thậm chí còn nghĩ cô có thể biết đường quay lại, nhưng bây giờ xem ra tôi đã sai rồi. Cô căn bản không xứng. Thôi đi, bỏ cái bộ mặt trọng tình trọng nghĩa của anh đi. Để cho Kiều Thi thì được, tôi thì không nuốt nổi đâu. Cảm giác khi anh hoàn toàn phục tùng tôi, hết lòng hết sức làm hài lòng tôi. Dưới gầm trời này đàn ông tốt nhiều lắm. Anh xứng với tôi sao? Tốt lắm. Ban đầu tôi còn phiền não, khoản đầu tư 300 tỷ này rốt cuộc nên giao cho ai đây? Bây giờ cuối cùng tôi cũng tìm được người thích hợp rồi. Anh bớt ở đây khoa trương thanh thế đi. Anh lừa Kiều Thi, lừa Kiều gia cũng coi như thôi đi. Bây giờ còn nói anh có thể quyết định khoản đầu tư của Điện Thời không sao? Nằm mơ đi. Người đâu? Trói hắn lại cho tôi. Đại nhân đặc sứ Điện Thời không? Đại nhân Thanh Viễn có mặt. Bái kiến đại nhân đặc sứ. Các vị miễn lễ. Hôm nay là đại hội đấu thầu của Điện Thời không? Miễn mọi nghi thức rườm rà đi. Vị này chính là đại nhân Thanh Viễn, đặc sứ Điện Thời không? Anh quá thất lễ rồi. Lát nữa sẽ cho em một bất ngờ. Bất ngờ? Đại nhân đặc sứ, tôi là Kiều Chí Viễn, người nắm quyền tương lai của tập đoàn Kiều Thị. Sao điện chủ đại nhân không đến cùng? Tiểu nhân lắm lời rồi. Đây chính là hệ thống sinh mệnh số mà điện chủ đại nhân ngày đêm mong nhớ. Cho tôi thêm vài phút nữa, tôi sẽ có thể đưa hệ thống sinh mệnh số này sửa chữa thành công. Đến lúc đó đích thân giao cho điện chủ đại nhân. Ngài xem, khoản đầu tư 300 tỷ này có phải sẽ là của tôi không? Các vị, tôi xin tuyên bố, đại hội đấu thầu công nghệ Điện Thời không lần này, dự án đầu tư 100 tỷ sẽ được giao cho tập đoàn Kiều Thị. Cô Kiều Thi toàn quyền phụ trách.
Cái gì? Cái gì cơ? Cái này. Không. Điều này không thể nào. Nhất định là cô nhầm rồi. Tôi không phục. Chúng tôi cũng có thể đưa hệ thống sinh mệnh số giao cho điện chủ. Đặc sứ đại nhân, ngài có nhầm không? Tôi đã nói rồi, ngài đừng vội. Cho tôi thêm 1 phút. Tôi sẽ sửa được hệ thống sinh mệnh số. Chỉ cần tôi sửa thành công, khoản đầu tư này nhất định là của chúng tôi. Xin ngài, cho tôi thêm 1 cơ hội nữa. Nhanh lên, giục họ đi, bảo họ sửa nhanh lên. Vâng. Đặc sứ đại nhân, ngài đừng bị nhóm người nhà họ Kiều lừa. Họ sẽ không giao hệ thống sinh mệnh số cho điện chủ đâu. Đúng vậy, chúng tôi đã trải qua muôn vàn khó khăn. Tất cả là vì điện thời không mà. Đặc sứ đại nhân, chỉ có chúng tôi mới có tư cách nhận được khoản đầu tư này. Họ dựa vào cái gì? Im miệng. Tôi khuyên các người tự lo cho bản thân đi. Đại hội đấu thầu của điện thời không phải nơi để các người làm loạn. Còn việc đầu tư cho ai, đó là chuyện của điện chủ đại nhân. Đặc sứ đại nhân, hệ thống sinh mệnh số chia làm 2. Một nửa này nằm trong tay chúng tôi, sắp sửa được sửa hoàn chỉnh rồi. Nửa còn lại nằm trong tay Lục Huyền. Nửa của hắn lại có ý thức của con gái hắn. Hắn không thể nào giao nộp đâu. Chỉ có chúng tôi mới có thể giao nộp hệ thống sinh mệnh số hoàn chỉnh. Điện chủ đại nhân đã quyết định rồi. Tôi khuyên các người đừng phí công vô ích nữa. Người đâu? Kéo mấy người này ra ngoài cho tôi. Khoan đã, đặc sứ đại nhân, ngài nói đầu tư cho tập đoàn Kiều Thị là ý của điện chủ đại nhân. Đó là vì ngài ấy không biết tôi có thể sửa hệ thống sinh mệnh số. Chỉ cần tôi sửa thành công, khoản đầu tư này nhất định là của chúng tôi. Đúng vậy. Hai cha con nhà họ Kiều này che mắt điện chủ, không cho ngài ấy biết hệ thống sinh mệnh số có thể phục hồi, để họ cướp thành quả của chúng tôi. Mọi người nói có đồng ý không? Không đồng ý. Vì đại hội đấu thầu này là hướng tới công chúng, thì nên công bằng công chính. Mỗi người có mặt ở đây đều có tư cách cạnh tranh. Hỗn xược, các người không hiểu lời của đặc sứ này nói sao? Lão đại, sửa xong rồi. Thành công rồi, chúng ta thành công rồi. Đặc sứ đại nhân, đây chính là hệ thống sinh mệnh số hoàn chỉnh. Bố ơi, con nhớ bố nhiều lắm. Cái nhiệt trùng nhỏ này không phải nên ở trong nửa hệ thống của Lục Huyền sao? Sao lại xuất hiện trong hệ thống hoàn toàn mới của chúng ta? Sao bố không đến thăm con? Tiểu Đa, bố cũng nhớ con. Bố gần đây bận quá. Đưa máy tính cho tôi. Tôi mặc kệ tại sao nó lại xuất hiện ở đây. Lỗi hệ thống. Hôm nay chính là ngày giỗ của mày. Thành công rồi. Chúng ta thành công rồi. Đây chính là ý thức của con gái anh ta, thứ tồn tại trong hệ thống sinh mệnh số. Chỉ cần tôi thao tác xóa đi, con nhỏ này sẽ vĩnh viễn biến mất khỏi thế giới này. Chúng ta sẽ có được một hệ thống tinh khiết. Nhị gia mau xóa nó đi. Chỉ khi xóa nó, hệ thống của chúng ta mới hoàn chỉnh. Đúng vậy, nhị gia, mau xóa nó đi. Kiều Chí Viễn, nhớ kỹ lời tôi nói. Ông nhất định sẽ hối hận. Mày câm miệng đi. Hối hận cái con khỉ. Chặn hắn lại cho tôi. Làm sao bây giờ? Tôi đang truy cập vào hệ thống nhân bản của nhà các người. Đây là cơ hội cuối cùng của Tiểu Đa rồi. Quanh đi quẩn lại vẫn vậy. Chỉ bằng ngoan ngoãn giao hệ thống cho chúng tôi sớm hơn đi. Đến bây giờ không phải vẫn thế sao? Vẫn không cứu được con nhỏ nghiệt chủng đó. Đúng vậy, bùn lầy vẫn là bùn lầy, cuối cùng cũng không thể chát lên tường. Tôi thấy hắn cuối cùng cũng vô dụng thôi. Ngài xem vẫn còn giả vờ giả vịt ở đó. Tôi thật muốn đánh hắn. Vội cái gì chứ? Đợi em lấy được khoản đầu tư, lúc đó chúng ta từ từ chơi hắn. Trần Hân, cô ấy cũng là con gái cô mà. Sao cô lại vô lương tâm đến vậy? Cô cầm miệng đi. Cô có tư cách gì ở đây dạy dỗ tôi? Hay là lo cho bản thân cô đi.
Hệ thống sinh mệnh số hoàn chỉnh ở ngay đây. Xin ngài thay mặt dâng lên điện chủ đại nhân. Xin đặc sứ đại nhân giao khoản đầu tư cho tôi. Chúng tôi thề trung thành với điện thời không. Chúng tôi thề sẽ trung thành với điện thời không. Lũ các người biến khỏi mắt tôi, lên cho tôi. Dữ liệu đã tải lên đám mây. Không thể nào. Điều này không thể nào. Rõ ràng tôi đã xóa nó rồi. Bố ơi. Không. Điều này không thể nào. Sao có thể như vậy? Tiểu Đa, cô là phụ nữ xấu. Cô bắt nạt cháu và bà nội. Cô còn bắt nạt bố nữa. Câm miệng lại. Tiểu Đa ngoan. Đây là chuyện của người lớn. Trẻ con không cần lo. Đi chơi với chị Thanh Viễn nhé. Vâng. Đưa Tiểu Đa ra ngoài chơi đi. Chỗ này không hợp với con bé. Đừng quên việc cô phải làm. Vâng. Mày làm thế nào vậy? Làm thế nào? Cái này phải cảm ơn ông đấy. Nếu không phải ông cố chấp muốn xóa ý thức của Tiểu Đa, tôi cũng sẽ không nghĩ đến việc đưa ý thức của con bé tải lên đám mây của máy chủ toàn cầu. Cái gọi là không phá thì không xây được. Bây giờ tôi không chỉ đưa ý thức của Tiểu Đa cấy vào trong đầu người nhân bản, khiến con bé sống lại. Hơn nữa, tôi còn cho Tiểu Đa sở hữu khả năng chỉ cần dựa vào ý thức là có thể điều khiển tất cả máy tính trên toàn cầu. Mày điên rồi sao? Mày thật là phí của trời. Nếu cơ hội này cho điện chủ thời không, đâu chỉ lấy được 300 tỷ. Tỉnh lại đi. 300 tỷ này từ trước đến nay chẳng liên quan gì đến ông cả. Là cha ông, Kiều lão gia, đã dùng mấy năm nay vất vả nghiên cứu ra hệ thống nhân bản mới giúp tôi hồi sinh con gái. Dù công 24, khoản tiền này chỉ có Kiều lão gia và cháu gái ông ấy, Kiều Thi, mới xứng đáng nhận. Còn ông, cùng với bọn họ, hãy suy nghĩ kỹ ông sẽ kết thúc ra sao đi. Khẩu khí mày thật lớn. Mày tưởng mày là điện chủ thời không sao? Tao nói cho mày biết, lần này tao từ Nam Châu đến, tao mang theo 5.000 người, đã bao vây toàn bộ nơi này rồi. Đại nhân Thanh Viễn đã đi rồi. Chỉ dựa vào mày thì lấy gì đối đầu với tao? Hôm nay nếu tao không lấy được 300 tỷ này, tất cả các người ở đây đều phải bỏ mạng. Kiều nhị gia thật là hào phóng. Mang theo nhiều người như vậy đến, chắc là đội chủ lực của ông rồi nhỉ? Ông không sợ sản nghiệp của ông ở Nam Châu bị người khác thừa cơ xâm nhập sao? Đừng có mà dọa tao. Hôm nay tao đến đây đã chuẩn bị đầy đủ rồi. Đúng vậy. Nhị gia chưa từng đánh trận nào mà không nắm chắc phần thắng. Toàn bộ hội trường sớm đã bị chúng tôi khống chế rồi. Tự tin vậy sao? Các người hôm nay náo loạn hội trường. Nếu tôi không đáp lại một chút, có phải trông tôi hơi keo kiệt quá không? Vậy thì 3 phút, tôi giúp ông hủy diệt sản nghiệp của ông ở Nam Châu. Mày có biết Nam Châu là thiên hạ của tao? Đừng nói là tên phế vật như mày, cho dù là điện thời không, bao nhiêu năm nay cũng không thể tiêu diệt được tao. Tao nói thật cho mày biết, tao ở Nam Châu có hàng trăm khu vực, hàng ngàn anh em. Bây giờ điện thời không cũng đi rồi, chỉ dựa vào mày có thể làm gì được tao? Thật sao? Tôi lần đầu nghe qua đấy. Hay là ông nói cho tôi biết chủ tử của ông là ai đi, để tôi mở mang tầm mắt. Họ Lục kia, mày cũng xứng sao? Bây giờ tao sẽ tiến mày đi gặp Diêm Vương. Đi đời đi. Nhị gia. Nhị gia, không ổn rồi, đừng có la hét ầm ĩ. Nói đi, vừa nãy điện thời không đột kích khu vực phía nam của chúng ta, mọi người không kịp rút lui, mấy trăm khu vực của chúng ta toàn bộ bị tiêu diệt rồi. Cái gì? Mày nói đều là thật sao? Nhị gia, tuyệt đối là thật, tài khoản của chúng ta toàn bộ bị đóng băng rồi. Mau chạy thôi. Đi điều tra. Vâng. Kiều Chí Viễn, chuyện đến nước này còn chưa hiểu sao? Tao phải hiểu cái gì? Ông tưởng nửa phần hệ thống sinh mệnh số kia dễ phá giải vậy sao? Nói thật cho ông biết đi, ngay từ khoảnh khắc ông kết nối mạng, tường lửa hệ thống đã lập tức gửi địa chỉ mạng của ông lên điện thoại của tôi rồi. Suy cho cùng thì việc này vẫn phải cảm ơn hai người họ.
Không thể không nói, những khu công nghiệp của ông ở Nam Châu phân bố khá phức tạp đấy. Nếu không phải nhờ hai tên ngu ngốc này thì thật sự không tìm được sao huyệt của ông. Lần này phá hủy hơn 100 khu công nghiệp của ông. Họ đúng là đại công thần đấy. Mày nói gì thế? Cái tên khốn nạn nhà anh bớt vu khống đi. Tôi hoàn toàn không biết tường lửa là cái gì. Tôi vu khống sao? Hệ thống này ngoài tôi ra thì chỉ có cô có. Cô nói cô không biết. Cô hỏi xem hắn có tin không. Hay lắm. Hóa ra anh vẫn luôn đề phòng tôi. Cầu xin nhị gia tha mạng. Trần Hân, cô có ngày hôm nay đều là do cô tự chuốc lấy. Với sự hiểu biết của tôi về cô hẳn sẽ không chia khoản đầu tư này cho Kiều Chí Viễn đâu nhỉ? Cô chỉ muốn mượn tay hắn để lấy hệ thống. Bởi vì trong lòng cô biết rõ quá khứ của Kiều Chí Viễn là không thể tẩy trắng được. Đợi cô lấy được khoản đầu tư rồi lại mượn tay điện thời không, loại bỏ Kiều Chí Viễn. Tôi nói có đúng không? Một mũi tên trúng hai đích. Nhị gia, xin tha cho chúng tôi biết sai rồi. Nhị gia, ngài đừng nghe hắn nói. Tôi thật lòng muốn hợp tác với ngài mà nhị gia. Hợp tác? Mày hại tao còn chưa đủ thảm sao? Bây giờ tao sẽ tiến mày đi gặp Diêm Vương. Tiểu Hân. Nhị gia, nếu không phải hai tên phế vật bọn mày, bây giờ ở Nam Châu tao vẫn còn một tay che trời đấy. Bây giờ tao sẽ tiến bọn mày lên đường. Không, tôi muốn sống. Cứu em. Kết cục của kẻ đắc tội tao chỉ có một con đường này. Kiều Chí Viễn, tôi nể mặt ông, là con trai của lão Kiều. Tôi đã khoan dung với ông hết lần này đến lần khác. Tôi chỉ là không muốn nhìn thấy lão già phải người đầu bạc tiễn kẻ đầu xanh. Kiều Vân, yêu ông sao? Đứa con này làm quá nhiều điều ác, tội ác tày trời. Kiều Vân, tôi xin đoạn tuyệt quan hệ với nó. Được. Đặc sứ điện thời không Thanh Viễn ở đâu? Bái kiến điện chủ đại nhân. Xin bái kiến điện chủ đại nhân. Điện chủ, đứng dậy đi. Điện chủ, người đàn ông mà tôi không cần này, hắn vậy mà là điện chủ. Ông xã, anh cứu em với. Cái gì? Lẽ nào anh ta thật sự là điện chủ điện thời không? Thảo nào anh ta lại có kỹ thuật người nhân bản tinh xảo đến thế. Hóa ra anh ta chính là điện chủ điện thời không? Nếu ngay cả đặc sứ đại nhân Thanh Viễn cũng đã nói rồi thì còn giả được sao? Còn không mau bái kiến điện chủ đại nhân. Bái kiến điện chủ đại nhân. Điều này không thể nào. Tất cả đều là giả. Các người đều bị lừa rồi. Kiều Chí Viễn đã đến nước này rồi. Đầu hàng đi.